lại các em đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chơi một quyển sách mới, đó chính là một cửa hàng quần áo thời trang mini nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng vào bên trong nè. Chúng ta có một cửa hàng mini rất là nhỏ và đầy đủ các đồ dùng nè. Và chúng ta có 3 cô nàng búp bê. Bây giờ chị sẽ chia vai cho từng cô nàng nhé. Chúng ta có một người sẽ làm người bán hàng nè, và 2 bạn búp bê còn lại sẽ là học sinh đi mua quần áo nha. Bây giờ chị sẽ cho 2 cô nàng vào mua quần áo nhé. Quý khách muốn mua gì? Chúng tôi sẽ xem quần áo trước nha. Và dạ vâng, mời quý khách xem tự nhiên. Chị sẽ lựa chọn một cái đầm hồng trước nhé. Còn em thì sẽ mặc một cái đầm dưa hấu nha. Bây giờ mời quý khách lên bục thử đồ nè. Em sẽ thử bộ dưa hấu trước nha. Tới lượt chị sẽ thử bộ đồ dâu nha. Chúng ta sẽ mua luôn giày nhé. Chúng ta sẽ cần đổi cả giày theo cho nó phù hợp với bộ đồ nè. Hai bộ này đều rất là dễ thương đúng không nè? Nhưng mà có vẻ mình chưa ưng ý cho lắm. Nhân viên ơi, dạ để chúng tôi sẽ lấy cho bạn 2 mẫu đầm mới của chúng tôi nữa nhé. Và mời hai bạn cùng thử. Hai bộ đồ này đều rất là dễ thương nè. Và để tôi sẽ lấy thêm cho bạn các phụ kiện cần có của bộ đồ này nhé. Nếu bạn ngại mặc đồ 2 dây thì chúng ta có một cái vòng hoa để che bớt nha. Kết hợp cùng với một đôi giày màu vàng rất là dễ thương, phù hợp với cả bộ đồ nè. Còn đối với cô chị thì chị sẽ kết hợp với một cái nơ và thêm một đôi giày màu xanh ở bên dưới nhé. Chúng tôi thấy rất là ưng bộ này, đẹp hơn 2 bộ trước luôn nè. Và bây giờ chúng tôi sẽ lấy thêm cả 2 cái túi xách kia nữa nha. Dạ vâng. Được rồi, bây giờ chúng tôi sẽ tính tiền luôn nhé. Vậy là 2 cô nàng đã mua được 2 bộ đồ rất là dễ thương rồi nè. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách này nhé. Đầu tiên thì các em nhớ in những trang này ra nhé, hoặc là vẽ theo sở thích của bản thân mình nè.
chúng ta đã làm xong rồi nè, các bước làm rất là đơn giản thôi đúng không nè? Và bây giờ các em hãy làm thử ngay cho mình thêm một quyển sách và chơi theo câu chuyện của riêng mình nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các em thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký kênh nè, like và share để ủng hộ kênh nhé.